Con người thật kỳ quặc. Con người khi nhỏ thường mong sớm trưởng thành, để rồi khi trưởng thành lại muốn được trở lại tuổi thơ. Nhiều người dùng sức khỏe đổi lấy tiền, để rồi không lâu sau đó muốn dùng tiền đổi lại sức khỏe, nhưng chẳng còn kịp nữa. Họ thường lo lắng về tương lai, nhưng lại không nhận ra hạnh phúc trong hiện tại. Vì vậy, rất hiếm người sống cho hiện tại. Họ cứ bận rộn cho đến khi chết, để đến lúc sắp chết lại muốn trở về cuộc sống mà họ từng ghét bỏ lúc trước. Đa số chúng ta đều mắc chung một căn bệnh, đó là hay hối hận. Đại đa số người ta hay hối hận nhiều về những việc chưa làm, sau đó lại hối hận về những chuyện đã làm. Nhưng dù thời đại có phát triển đến đâu chăng nữa, thuốc chống hối hận vẫn chưa ra đời. Mỗi bước chúng ta đi trong cuộc sống đều có cái giá riêng của nó. Bạn có thể hối hận, nhưng hãy tận sức nắm giữ vận mệnh, sống cho tốt cuộc đời của chính mình.